Ça bouge pas. Docteur Ha, tu vois bien? Non, ça Oui, le marche scanner pas. ne bouge pas. Ça marche pas. Le Nicolas, scan- est-ce que tu peux éteindre et repartager l'écran, s'il te plaît? Ok. Ok. Xin nhờ thêm một chị, xin ngoài lề chút là quý thầy cô anh chị chắc là tắt cái video của mình đi và đồng thời là tắt micro của mình khi mình đang không nói á, để cho cái đường truyền nó tốt hơn. Dạ rồi. Je réessaye. Là, vous voyez mon écran? Oui. Oui, Nicolas, c'est bien. Est-ce qu'il défile là? Oui. Tan, tu le vois défiler là? Oui. Tu peux défiler. Ok. Ouais. Là, vous le voyez encore défiler? Là, je fais bouger les images là. Hein. Non. Ça bouge pas chez moi. Ah là là. Ok. Alors, c'est pas grave. On va faire sur les images fixes. Hơi khó nên bây giờ Nicola sẽ chia sẻ cho mình những cái hình ảnh rơi chứ không có lượt được như cái hình đồng á. Là, vous voyez? Moi non. Chị Hà thấy không chị? Chị thấy hình nhưng mà hẳn không chạy á. Dạ em cũng vậy á. Nhờ mọi người tắt hết video đi, tắt hết cái video, cái camera của mình đi, để chỉ để lại cái camera của Nicolas thôi. Là, vous voyez? Non, excuse-moi. Oui, maintenant c'est oui. Oui. Ok. Alors, donc, apparemment, je peux pas mettre les images du scanner. C'est un peu dommage. Mais c'est comme ça, c'est pas grave. Alors, on reparle de la patiente, femme 45 ans, douleur abdominale, pas de syndrome inflammatoire. Qu'est-ce que vous voyez sur ce scanner? Est-ce que vous voyez des choses de pathologiques? Nicola nhắc lại lâm sàng của bệnh nhân ca đầu tiên là bệnh nhân nữ 45 tuổi là bụng vùng thường vì xin lỗi các anh chị là không lâm sàng là không có hội chứng viêm, tức là CRP với các cái công xét nghiệm máu bạch cầu là bình thường. Thì trên hình ảnh CT thì tình mạch như vậy các anh chị thấy gì bất thường? Voilà d'autres images complémentaires avec une reconstruction coronale ici et une autre reconstruction coronale là. Các anh chị nhìn hình ảnh ASEAN sau đó thì sẽ được bổ sung bởi hình ảnh coronal. Alors, ma première question concerne la structure anatomique qui n'est pas correctement positionnée. Thì câu hỏi đầu tiên đặt ra ở đây là cái cấu trúc giải phẫu nào là nó có vị trí bất thường. Thì đáp án thứ nhất là A mãn tràng, thứ hai là gạt qua ruột non, thứ ba là đại tràng trái và thứ tư là đại tràng sigma. Est-ce qu'il s'agit Les photos, les images encore s'il te plaît. Ouais. Các anh chị nhìn lại thử là cấu trúc giải phẫu nào nó nằm định vị ở vùng bất thường. Est-ce qu'il s'agit du cécum, des anses grêles, du côlon gauche ou du sigmoïde? Mãn tràng, đại tràng xuống, đại tràng sigma hay là ruột non? Alors vous pouvez répondre. Hein. Các anh chị có thể trả lời bằng cách là bật mic hoặc là các anh chị viết vào cái hộp chat bên cạnh đó. Moi, c'est côlon gauche. Le côlon gauche. Donc le côlon gauche, pour moi, il est là. Như vậy có ý kiến đầu tiên của thầy Hùng là cho là đại tràng trái là nó bất thường, vị trí bất thường.
Donc le côlon gauche, pour moi, il est correctement placé. Alors là, c'est difficile parce que vous avez quelques images. C'est pour ça que je voulais avoir le scanner complet, mais on peut pas l'avoir. Et sur la reconstruction coronale, le côlon gauche, il est bien placé, il est là. Oui, peut-être docteur met quelques plans en coronal ou sagittal, s'il vous plaît. Alors le sagittal, je peux pas vous le mettre parce que je peux pas mettre les. Alors attendez, hop, je peux Oui, essayer. parce que sur 6 scanners ASEAN, on peut voir jusqu'au le rein gauche, c'est tout. C'est pour ça, c'est pas choix. Hein. Et ici, vous avez une coupe avec la fosse iliaque droite. Thì ý kiến của Nicola là đại trang trại nó vẫn đúng vị trí. Thì Excuse-moi Nicolas, est-ce que tu peux réessayer de défiler les images de scanner, s'il te plaît? Allez, ok. On essaye. On va essayer. Si dans ce cas-là, je crois les engraines, c'est pas normal. Hein. Est-ce que vous voyez mon écran? Oui, Nicolas, mais seulement les diapos avec les 6 images. Et vous voyez pas là le scanner? Non. Hop. Là, vous voyez pas le scanner non plus? Non. Ouais. Là, j'ai l'impression que je peux pas mettre mon scanner alors que ça marchait bien mardi. Bon, bah, c'est pas grave, on peut pas mettre le scanner. Hein. Là, vous revoyez mon écran? Vous revoyez mon écran? Oui, oui. Oui. Ok. Bon, donc alors. Alors c'est pas facile parce que il faut normalement regarder toutes les images sur le scanner, mais il y a une structure anatomique qui n'est pas en place. Et cette structure anatomique, elle est ici. Vous voyez ma flèche? Non, Nicolas. Est-ce que tu peux bouger la flèche? Ouais. Là. Hop. Ici. Hop. Vous voyez? Alors là, je repars sur le fichier donc avec les 6 images. On est d'accord? Vous voyez les 6 images? Tan, est-ce que tu vois les images? Oui, je vois le premier diapo avec le clinique. Ok, d'accord. Alors, ce que je voulais mettre en avant de pathologique, c'est la structure qui est située au contact du foie gauche. Xin lỗi các anh chị em học viên một chút, tức là lúc nãy giờ thì cũng đang có cái vấn đề trục trặc về internet, thành ra thầy Nicola muốn chiếu cái hình ảnh scanner và lướt lên trượt lên tất cả các cái series ảnh cho các anh chị xem, nhưng mà lại không diễn đạt được. Thì bây giờ chúng ta chỉ có những hình ảnh của trên các cái slide này thôi. Thì hồi nãy giờ là thầy bắt đầu hỏi là cái vấn đề mà chúng ta thấy nó bất thường nó nằm ở cơ quan cái vị trí nào. Thì
câu hỏi vẫn đang dừng lại ở đó, và hiện tại giờ thì mới chỉ có 1-2. Donc, ce qui est important de noter, Trang c'est để que Nicolas le biết trước khi mà SECOM, có cái câu trả lời. le SECOM n'est pas dans la fosse iliaque droite. C'est comme Oui, s'il te plaît, en coronal, tu peux me montrer le coronal, s'il te plaît? Vous voyez le coronal là ou pas? Non. surtout Ah ASEAN. ouais. C'est compliqué parce que là, moi, je mets, je fais défiler mes diapos et si ça marche pas chez vous, attendez, je vais essayer de me connecter avec la 4G, on va voir. Trang ơi, Dạ, trong lúc có nợ Trang gửi cái bài qua chị đi, chị sẽ dạ, không mà cũng không được, bởi vì là cái máy tính cắt điện đó chứ. Trang sẽ từ máy Trang đi. dạ, để em mở thử. Ừ. Alors, on va voir si ça marche. Je vais me reconnecter. Xin lỗi các anh chị học viên, là hôm trước là hôm thứ ba thì Hà với thạc sĩ Trang với Nicola là có test rồi, và cái hình ảnh mà chạy nó cũng chạy rồi, cũng ổn rồi, nhưng mà hôm nay thì lại có cái vấn đề trục trặc, chắc có lẽ là có lỗi gì đó về cái vấn đề đường truyền của internet. Cảm ơn các anh chị em thông cảm. Tan, Oui, est-ce que tu vois mon écran? oui, oui, c'est Oui, c'est l'écran avec les images scannées en ASEAN. Tu vois un scanner? oui, Ok, donc là, c'est Mais ça marche pas, ça bouge pas. vous voyez le scanner. Est-ce que là, il défile? Non, non Nicolas. non. Est-ce que tu Est-ce que vous le peux voyez? laisser Dr. Chang va projeter les images et les scanners? Défiler. Nico cố ý là để sẵn file DICOM để mà chiếu liên tục á, mà tiếc là không được. Non, ça bouge pas. Il défile ou pas? Ça bouge pas? Alors,
D'accord. Bon, alors dans ce cas-là, je peux pas, je suis obligé de mettre les images fixes alors. Nico, je pense que c'est le problème de Internet. C'est c'est plus difficile pour partager Est-ce que vous voyez les images. Pardon, excuse-moi, tu peux répéter? Je pense que c'est plus difficile pour le Wi-Fi chez toi pour partager tes images avec nous. Ici, c'est plus 60 personnes. Peut-être je vais partager mon écran avec le diapo que tu m'as envoyé. Ouais. Nicolas, Oui. je pense que Dr. Trang va projeter va partager. Ok, on va faire ça. Của bác sĩ Trang Vô mà em với quên những mất. cái slide. Mấy cái góc bên dưới phải á, Mũi tên góc dưới phải có cái góc dưới phải có cái mũi tên bản trình bày á. Ok. Très bien. Est-ce que vous m'entendez? Oui. Ok. Oui. Alors, sur cette... donc, on commence. Allez, premier cas clinique. Donc, on répète. Femme de 45 ans, douleur abdominale, pas de syndrome inflammatoire. Ma question est de savoir quelle structure anatomique n'est pas correctement positionnée sur ces images axiales. Donc, vous avez les images axiales et la diapositive suivante, vous avez deux images axiales et coronales. Quelle structure anatomique n'est pas correctement positionnée ici? Thì như vậy thì mình vẫn nhắc lại cái ca lâm sàng đầu tiên là một bệnh nhân nữ 45 tuổi đau bụng vùng thượng vị và không có các cái bất thường về xét nghiệm máu, về biểu hiện của nhiễm trùng. Thì trên hình ảnh các anh chị thấy CT bụng là các ASEAN và coronal qua vùng này thì các anh chị thấy cái cấu trúc giải phẫu nào là nó định vị bất thường, không đúng vị trí, manh tràng xuống hay sigma hay là ruột non. Oui, sur les images reconstruction coronale, on voit bien le cecum n'est pas incorrectement en place. Tout à fait, c'est exactement ça. Le cecum est situé dans l'hypocondre gauche. Et on voit bien sur la reconstruction coronale qu'il n'est pas du tout dans la fosse iliaque droite habituelle. Oui. On est d'accord? Oui, c'est contact avec le foie gauche. D'accord, très bien. Bah, Tan, tu peux traduire. Oui, est-ce que tu vois mon flash? Ouais, c'est bon, je vois ta flèche, ouais, c'est bon. Như vậy thì thầy Hồng đã trả lời là trên cái hình ảnh này thì mình thấy rõ được là cái cấu trúc mà bất thường định vị ở đây đó là manh tràng. Thì manh tràng bình thường nó nằm ở hỗ trợ phải, nhưng mà bây giờ trên những cái lát cắt tầng cao của ổ bụng ở đây thì mình thấy nó nằm ở vùng ở thượng vị, ở đây mà chính xác là vùng này. Đây là cái cấu trúc của manh tràng, vì nhờ vào cái cấu trúc mà dạng phấn ở bên trong lòng ống tiêu hóa ở đây. Và nó càng thấy rõ hơn nữa trên hình dừng lại tái tạo trên mặt phẳng là coronal, mình thấy manh tràng là nó di chuyển lên rất cao ở vùng này, tiếp xúc với găng trái. Còn đại tràng trái thì nó vẫn đúng vị trí, ruột nó vẫn đúng vị trí. Ce qui est important de noter aussi, et ce qu'on voit bien sur le coronal, c'est l'infiltration du méso. Regarde sur la première image de coronal, il y a une densification du méso. Voilà, exactement. Một cái điều lưu ý ở đây thứ hai nữa đó là mình thấy được cái hình ảnh thâm nhiễm của mạch treo manh tràng, không mạch tràng nó cố định mà đâu phải mạch treo. Mạch nổi.
cái rễ mạc nổi của cái mãn tràng á, là cái vùng này nó thâm nhiễm rất là mạnh ở đây. Trong khi bình thường cái tỷ trọng mỡ của cả cái mạc tréo phúc mạc bình thường là nó phải như thế này, nhưng vùng này là nó thâm nhiễm rất là rõ. Ok, alors ma question qui vient, c'est quelle structure, donc la structure anatomique qui est c'est le sécom, et quel repère anatomique faut-il regarder pour pouvoir faire votre diagnostic final? Như vậy cái câu hỏi thứ hai đặt ra là khi mà mình đã biết là mãn tràng là nó bệnh vì bất thường ở đây rồi, thì cái câu hỏi tiếp theo là mình cần nhìn phải cái mốc giải phẫu nào nữa để mình có thể đưa ra được cái chẩn đoán cuối cùng. Est-ce que vous avez une idée? Các anh chị có ý tưởng nào không? Mình sẽ nhìn vào cái cấu trúc, cái mốc nào để mình biết được chắc chắn chẩn đoán cuối cùng. Các anh chị có thể bật mic trả lời hoặc là trả lời vào cái hộp chat. Je pense je peux voir les artères mésentériques, supérieures mésentériques. Oui, c'est une très bonne idée. On peut revenir en arrière, Tan, s'il te plaît? L'artère mésentérique supérieure, on la voit sur la troisième image de droite en haut. Elle est correctement placée. Oui. Ouais. Thì cái ý đầu tiên là có phải là mình nhìn vào cái mốc đó là động mạch mạc treo tràng trên hay không? Thì trên cái hình ảnh ASEAN này mình thấy là động mạch mạc treo tràng trên nó vẫn đúng vị trí. Il y a un repère anatomique que l'on voit sur cette troisième image en haut à droite, que je voulais bien sûr vous montrer plus facilement avec les images de scanner, mais c'est compliqué. Il y a un autre repère anatomique qui est pathologique. Như vậy thì cái động mốc mà động mạch mạc treo tràng trên đó, nó không thay đổi trong cái bất thường mà cái mãn tràng nó đi lên ở đây. Như vậy mình phải dựa vào một cái mốc khác. Thì Nicola rất là muốn chia sẻ cái file, cái hình ảnh liên tục trên các cái phần mềm đọc hình ảnh để cho các anh chị dễ thấy hơn, nhưng mà rất tiếc là không được. Thì trên cái hình ảnh này, trên cái mặt cắt này nó có cái cấu trúc bất thường, cái mốc đó. Est-ce que vous avez une idée? Oui, je pense que la fosse du Rhin droite, c'est quelque chose pas normal, hein? Alors ça, je connais pas. C'est peut-être, on n'a peut-être pas le même nom. C'est quoi cette structure, le repère anatomique dont vous parliez? Em chưa nghe thấy Hùng mới trả lời gì nói. Mình nói là cái vùng thần C'est la loge không thấy thần tọa mà thấy có cái chuyện thay thế vô đây. Và thầy nói là non, non, c'est pas celle-ci. C'est l'espace, en fait, l'espace entre le tronc porte qui est en avant et la veine cave inférieure qui est en arrière. Vous savez comment s'appelle cet espace? Voilà, exactement. Thì Nicola đang nói đến cái khoảng sau cửa, tức là cái khoảng không gian mà được giới hạn bởi phía sau của thân tĩnh mạch cửa và phía trước của tĩnh mạch ở dưới. Thì mình đang chỉ mũi tên ở đây, thì Nicola đang nói đến cái khoảng này. Nhớ Trắng bấm chuột phải á, nó chọn cái laser pointer màu đỏ đỏ cho anh chị em thấy. Em cũng bật chuột phải của em á, không chuột phải của em. Chuột phải của em đấy. Donc, phải của em không phải. Là đây. Được rồi, này sau. Alors je vous donne le nom. C'est ce qu'on appelle le foramen omental. Et l'autre nom, c'est le hiatus de Winslow. Như vậy cái cấu trúc này là Nicola đang muốn nói đến là cái khe mặt nổi hay là cái khe Winslow. Et vous voyez que le sécom passe à travers ce hiatus qui est normalement ne doit pas avoir de matériel digestif. Il ne doit pas y avoir de structure digestive qui passe à travers ce hiatus. Như vậy là cái vùng mà qua cái
cái chỗ mà cái khe Winslow đi vào cái hậu cung mặt nội ở đấy á, thì bình thường cái khoang hậu cung mặt nội này bình thường là tuyệt đối không có cái cấu trúc dạng ống tiêu hóa nào ở đây hết. Thì trên cái hình ảnh này á, thì cái măn tràng nó đi qua cái khe Winslow này và nó đi định vị vào cái vùng này. Như vậy mình có thể biết chắc chắn là bất thường. Donc ce hiatus, il est élargi et il laisse passer le sécom qui se met donc dans l'hypocondre gauche. Như vậy là cái khe này bình thường thì cái lỗ hậu cung mặt lỗ, đúng rồi, lỗ hậu cung mặt nội nhỏ này nó nhỏ, nhưng mà bây giờ trong cái bất thường này là nó sẽ bị rộng ra và nó để cho cái măn tràng nó chui qua cái khe và này vào cái hậu cung mặt nội và đi vào cái vùng là hạ xương trái. Et il existe donc en plus des signes de souffrance, et en particulier des signes de strangulation veineuse que l'on voit bien sur la séquence coronale, puisque le méso est tout infiltré. Và cái dấu hiệu quan trọng đó là khi mà mình đã biết là có một cái tình trạng là bất thường mà thoát vị của măn tràng đi vào cái túi hậu cung mặt này, thì mình phải nhận định được các cái dấu hiệu nặng nữa, các cái biến chứng ví dụ giống như là ứ trệ cái tuần hoàn, cái tĩnh mạch, hay là các cái dấu hiệu thiếu máu thành ruột. Thì cái ứ trệ tĩnh mạch thì Nico nói sẽ thấy rõ được hơn ở trên hình ảnh corona ở đây. Alors je vais essayer de reprendre la main là, je vais essayer de voir si ça marche, sinon bah, tu réessayeras. Hop. Hop. Je vais montrer. Hop. Vous voyez mon écran? Vous voyez mon écran? Avec la question? Oui, oui. Voilà. Alors, là, vous voyez les deux schémas anatomiques? Đây thì Nicola sẽ giới thiệu cái sơ đồ hình ảnh của hai cái giải phẫu của cái đây bất thường này. Tu le vois, Tan, les deux schémas anatomiques? Oui, bon? oui, c'est bon. Ok. Alors, sur le schéma de gauche, donc il s'agit d'une hernie du foramen omental, donc c'est-à-dire une hernie à travers le foramen omental ou le hiatus de Winslow, comme vous voulez. Như vậy ở đây mình có cái hình số 5 và hình số 7, thì Nicola nói cái hình số 5 trước. Thì ở đây là có một cái tình trạng thoát vị đi qua cái lỗ túi mặt nội, hay còn gọi là cái khe Winslow đó. Donc il y a deux types de hernie du foramen omental. Soit c'est le type 1 et à ce moment-là c'est juste des anses iléales qui sont incarcérées dans le foramen. Sinon, c'est dans le type 2, c'est le carrefour iléocécal qui est situé dans le sac hernière. Et là, c'était le cas dans notre dossier. Như vậy thì về cái thoát vị ruột mà đi qua cái lỗ mặt nội, lỗ túi mặt nội thì nó sẽ có hai tiếp. Cái tiếp thứ nhất là hình số 5 minh họa, đó là nó chỉ có là những cái đoàn quay hồi trang đoàn cuối đi vào cái lỗ và đi qua vào cái hậu cung mặt nội. Còn cái tiếp thứ hai thì nó kéo cả những cái quay mà đoàn cuối hồi trang kèm theo cả măn trang đi vào trong cái hậu cung mặt nội luôn. Thì đó là cái trường hợp thứ hai, tức là hình số 7 này là cái trường hợp mà mình đang xem cái CT của bệnh nhân đó. Ok, donc on verra ensuite, je vous expliquerai, je vous donnerai les clés sur le cours qui suit. On va passer au cas numéro 2 pour pas perdre de temps. Thì để phân tích tiếp theo nữa mình sẽ đi tiếp thêm cái ca số 2. Cas numéro 2, homme de 41 ans, douleur latéralisée à gauche, pas de syndrome inflammatoire. Là tu nous montres ou pas? Tu as vous voyez pas l'image? Toujours les deux schémas. Ah oui, maintenant oui. Ah ouais, il y a un retard en fait, il y a un retard important. Oui, c'est ça. Ah oui. Bây giờ mình sẽ sang cái ca thứ hai là một bệnh nhân nam 41 tuổi, đau bụng ở vùng màng mở trái. Xét nghiệm là có cái bilan nhiễm trùng, tức là CRP tăng lên 9, bạch cầu là 13.000. Ok. Ça, c'est la première série d'images. Et voici la deuxième série d'images. Đây là các cái hình ảnh đi qua cái phần bụng, cánh chị thấy.
Alors, qu'est-ce que vous voyez de pathologique? Như vậy câu hỏi đầu tiên đặt ra là các anh chị thấy gì bất thường ở đây? Chắc phải mời nội trú bá thử. Các anh chị thấy gì bất thường trên cái hình ảnh này? Alors, oui, il est-ce a que quelqu'un a une idée? il a des commentaires. Je vais traduire. Ouais. La première idée, c'est il a le signe facile, c'est-à-dire il a de la matière fécale dans l'écrel. Peut-être. Alors, Et puis la deuxième, il a une note qui dit que il a des anses qui sont dilatées et l'autre qui sont collapsées. alors, La d'autres idées, c'est occlusion close loop. Très bien. Ok, très bien. Alors, la première chose à voir, et c'est très très important, c'est de voir qu'il y a un contenu fécal dans les anses grêles qui sont dilatées. Je peux traduire. Như vậy là mình sẽ thấy là rõ ràng là có những cái quả ruột non là nó dạng và một số ở cái vùng bụng nghiêng về bên trái, bên trái đúng rồi, còn bên phải thì một số quai khác nó xẹp, và trong cái quai dạng đó nó có hình ảnh là dấu hiệu là phân trong ruột non. L'association d'anses dilatées et de contenu stercoral dans les anses iléales, ou enfin dans les anses grêles, c'est ce qu'on appelle le Fesses sign. Như vậy cái hình ảnh mà quả ruột non nó vừa dạng ra và nó vừa có cái chứa cái chất phấn ở bên trong, tức là cái hình ảnh lấm tấm vừa dịch vừa khí lấm tấm như vậy thì người ta gọi là có dấu hiệu là phấn ở trong lòng ruột non. Il y a un signe extrêmement important qu'il faut bien reconnaître sur ce scanner, c'est la disposition des anses qui est tout à fait caractéristique. Est-ce que vous avez une idée de ce que c'est? Như vậy trên cái CT này, ngoài cái dấu hiệu mà dạng của quả ruột non và phân trong lòng ruột non thì mình đã hướng đến là cái tắc ruột, nhưng mà cái điều quan trọng hơn ở cái ca này là cái sự phân bố của các cái quả ruột non bị dạng. Các anh chị có ý tưởng gì về cái trường hợp này không? Tức là nó phân bố như thế nào và gợi ý đến chẩn đoán là gì? Y a-t-il des idées? Các anh chị em có ý kiến gì có thể comment vào hoặc là trả lời trực tiếp. Est-ce que Tan, tu as une idée? Oui, il y a quelqu'un qui m'a dit qu'il a des anses qui sont disposées en forme de cercle. Ah, super, très bien, bravo. Exactement. On voit qu'il y a les anses, elles sont pas disposées de manière habituelle, elles sont en sac. Như vậy thì có bạn có ý kiến hay là mình dịch lại cho Nicola là các cái que ruột non bị dạng ở đây nó phân bố theo dạng hình trong một cái cấu trúc là dạng túi. Mình thấy rất là rõ ở cái hình hình bên tay phải hàng trên cùng á. Đó, thì giống như bằng Thùy Linh cũng có ý kiến là C-shape phân bố theo dạng các que ruột hình chữ C. Exactement, et il existe aussi des signes de souffrance que l'on voit bien sur la diapositive d'en haut à droite. Et là, il y a une infiltration du mésentère. Đồng thời trên cái hình ảnh mà bên tay phải hàng trên là mình cũng thấy được các cái dấu hiệu là đã có tình trạng là suy, tức là ảnh hưởng đến cái
cái thiếu máu của ruột rồi á. Đồng thời là thấy được là có cái thâm nhiễm của mạc treo ruột non. Alors, y a-t-il une idée sur le diagnostic? Oui, d'après moi, c'est que cul abdominal. Pardon? Que cul abdominal. Alors, donc tu peux traduire. Alors c'est le cocoon peritonitis. Il s'agit d'une péritonite avec une prise de contraste des feuillets péritonéaux et ça se voit dans les tuberculoses en particulier ou chez des patients qui ont des dialyses péritonéales. Mais là, en fait, c'est pas vraiment, c'est pas une péritonite. C'est pas une péritonite. Là, c'est vraiment une occlusion du grêle. Cái từ của thầy Hùng dùng em nghe cũng không rõ lắm nhưng Oui, mà parce que đáp ra trang c'est les gens en sac, c'est Oui. il y a infiltration de thì cái ý kiến đầu tiên là đây là một chẩn đoán là viêm phúc mạc, thì Nicola nói là cái viêm phúc mạc mình sẽ có dây và ngậm thuốc của các cái là thanh và là tạng thâm nhiễm của phúc mạc, nhưng mà đây là một cái trường hợp tắc ruột thực thể. Donc c'est pas un cocoon peritonitis, c'est pas ça. La péritonite en cocon, c'est vraiment une prise de contraste des feuillets péritonéaux. Et là, c'est pas le cas en fait. Hein. Là, c'est vraiment comme vous l'avez dit, des anses grêles qui sont disposées en sac et qui souffrent et qui en plus sont occluses. Như vậy thì cái chẩn đoán ở đây mình sẽ tập trung vào là cái nguyên nhân, cái loại hình của cái tắc ruột cơ học. Alors, je vais vous poser donc deux questions. Quelle structure anatomique n'est pas correctement positionnée? Pardon? Alors, donc là, j'ai mis une diapositive de quiz. Ça bouge pas encore ici. D'accord, ok. Faut attendre un peu alors. Ça va, ça a paru? Pas encore. D'accord. Peut-être que je vais... Bon. Hop, je vais me reconnecter alors. Hop. Pas facile, hein? Là, vous voyez? non plus. Ah, bon. Alors, ma question, c'était... bon, Oui. Ça va? Vous voyez? Oui, c'est la question, c'est la même question que le premier cas. Voilà, exactement. Quelle structure anatomique n'est pas correctement positionnée, d'après vous? C'est comme Như vậy thì cái ở cá thứ hai này á, mình sang cá thứ hai rồi, nhưng mà cái câu hỏi Nicola đặt ra vẫn giống như là cái cá đầu tiên, đó là cái cấu trúc giải phẫu nào là nó định vị bất thường. Trong cái cá thứ hai này, manh tràng, ruột non, đại tràng xuống hay là sigma? Alors, est-ce qu'il s'agit du sécom, des anses grêles, du côlon gauche ou du sigmoïde sur ce cas? c'est comme sur le cas sur ce cas-là? Mình đang ở cá thứ hai nha, cá thứ hai chứ không phải là cá đầu tiên nữa. Thì cái cấu trúc bất thường ở đây, định vị bất thường ở đây là gì? Các anh chị nhìn vào hình nè.
Alors, il y a des réponses? Nicolas, est-ce que tu peux nous laisser 60 secondes pour 60 secondes pour les participants pour envoyer très bien. les réponses, s'il te plaît. D'accord. 60 secondes. Donc, il a des réponses, Ouais. des noms secrets là. Ouais, ok, c'est ça, exactement. C'est les anses grêles. Les anses grêles sont distendues, elles souffrent, et il y a en plus une organisation en forme de sac qui est tout à fait pathologique. Như vậy á, thì các cái cấu trúc giải phẫu mà định vị bất thường ở cái ca thứ hai này là các cái quai ruột non. Các cái quai ruột non mình thấy là nó dạng chứa phân bên trong và nó phân bố theo hình là dạng túi, định vị ở cái vùng là màng mở trái ở đây, và đồng thời có các cái dấu hiệu là của thiếu máu ruột non, đó là cái thành ruột nó ngậm thuốc kém và thâm nhiễm mỡ mặc theo ruột non. Tu as le schéma anatomique? Oui. Ok. Donc c'est ce qu'on appelle ici une hernie interne paradiodénale gauche. Như vậy đây là một cái hình sơ đồ minh họa của cái thể thoát vị nội, gọi là thoát vị cạnh tả tràng trái, bên trái. Le repère anatomique extrêmement important ici, c'est la veine mésentérique supérieure, la veine mésentérique inférieure, pardon, qui est refoulée vers l'avant. J'ai remis l'image du scanner, et on peut le voir sur l'image en bas à gauche qui est située en avant du sac. Ok. Thì trong cái thể mà thoát vị mà cạnh tả tràng mà sang bên trái giống như cái ca thứ hai này á, thì cái mốc cấu trúc giải phẫu mà quan trọng để mình có thể xác định được nó là thoát vị cạnh tả tràng, đó là cái tĩnh mạch mạc treo trăng dưới. Thì trong cái thể thoát vị nội mà cạnh tả tràng này á, thì các cái quai ruột non nó đi vào trong một cái túi và nó sẽ đẩy cái tĩnh mạch mạc treo trăng dưới nó ra phía trước. Thì bây giờ Nicola sẽ lui lại các cái hình ảnh và chỉ cho mình cái tĩnh mạch đó bất thường đó. Tu vois la flèche? Vous voyez la flèche? C'est encore le schéma. Ah ouais, c'est dur, hein? Ouais. C'est pas facile. Ok, bon, on fait le dernier cas et après on fera le cours. Mais on va voir la veine. Je vais partager. Ouais. Partage ton écran. Donc, il faut bien montrer la veine mésentérique inférieure qui est refoulée vers l'avant. Oui. En bas à gauche. En bas à gauche. Ouais, exactement. Voilà, exactement. Ça, c'est la veine mésentérique inférieure qui est refoulée vers l'avant. Et ça, c'est le signe en fait de la hernie interne paradiodénale gauche.
Như vậy các anh chị có thể thấy được cái mũi tên của mình trên màn hình á, là đây là cái túi mà các quả ruột non nó thoát vị vào, gọi là cái thể thoát vị là cạnh tà tràng, thì nó tạo thành một cái túi đây và nó đẩy cái tĩnh mạch mạc treo răng dưới ra phía trước. Như vậy đấy, cái tĩnh mạch này là một cái mốc rất là quan trọng để cho mình xác định được cái thể thoát vị nội ở đây là cái gì. Đó, tĩnh mạch mạc treo răng dưới. Ok, on passe au dernier cas et après on fait le cours. Mình sang một ca cuối cùng trước khi mình bắt đầu cái bài. Alors vas-y, mets le troisième cas. Alors, il s'agit d'une femme de 43 ans qui présente des douleurs de la fosse iliaque droite, pas de syndrome inflammatoire. Bây giờ mình sang ca thứ ba là một bệnh nhân nữ 43 tuổi đau bụng vùng hỗ trợ phải, không có hội chứng viêm, các cái xét nghiệm là như trên. Qu'est-ce que vous voyez? Est-ce que vous voyez quelque chose de pathologique? Quelle est la structure anatomique qui n'est pas correctement positionnée? Trên các cái hình ảnh mà đã được chọn lọc ra đây thì các anh chị thấy là có gì bất thường, không, và cái cấu trúc giải phẫu nào là nó định vị không đúng. Est-ce qu'il y a des idées? Các anh chị có ý thử trả lời thử. Linh, mời Linh trả lời thử. Linh hợp pháp. Alors, je vais vous aider. Il y a une structure anatomique qui n'est pas, en fait, il y a deux structures qui n'ont pas leur disposition habituelle. Une qui est médialisée et l'autre qui est externalisée. Thì Nicola có gợi ý là thật sự trên cái cá này là có hai cấu trúc nó định vị bất thường, là một cấu trúc là nó nằm hơi ở đường giữa và một cấu trúc là nó nằm ở phía ngoài hơn. Thêm với anh chị học viên, tức là ở đây bác sĩ Thùy Linh có comment câu trả lời đó là thoát vị qua cái mặt treo. Thùy Linh đi rất là tắt, tức là chỉ đưa đến chẩn đoán cuối cùng luôn, không cần trả lời. Khuyến khích các anh chị học viên là gửi cái tin nhắn cái câu trả lời của mình lên, dù sai cũng được, nhưng mà nói chung là sẽ tăng cường cái sự nghĩ và sự tương tác của mình trong cái buổi học để cho cái tiếp thu cái hiệu quả của lớp học nó tốt hơn. Nico, ça c'est pas normal. Alors vas-y, montre-moi avec ta flèche. Exactement, exactement. Ça, c'est pas normal du tout. Qu'est-ce que c'est cette structure? Thì cái cấu trúc mình thấy được bất thường đầu tiên thì mình chỉ là cái vùng này, thì Nicola đồng ý là cái cấu trúc này là nó định vị bất thường. Và câu hỏi tiếp theo thì đây là gì? Cấu trúc gì của ống tiêu hóa? Đoạn nào của ống tiêu hóa? Est-ce que vous avez une idée? Cánh gì có ý tưởng nào không? Vừa đoạn vừa suy luận hay là trả lời thử gì cũng được.
Alors, effectivement, il y a cette structure anatomique qui est, tu peux montrer la structure que tu montrais là tout à l'heure, Tan. Oui. Như vậy thì Voilà. cấu trúc bất thường đầu tiên mà mình nói đến cái cấu trúc này. Cette structure, en fait, on la voit, en fait, elle se continue vers le bas et il s'agit du sécom. Cái cấu trúc này khi mà mình lướt trên các cái lạc cắt liên tục thì nó liên tục cho đến xuống dưới và nó là mánh tràng. Et le sécom, il n'est pas positionné correctement dans la gouttière pariétocolique, il est vraiment, il s'est mis dans le centre de l'abdomen. Như vậy bình thường là cái mánh tràng là mình phải thấy nó nằm ở cái sát cái thành bụng bên phải, tức là nằm trong cái rãnh đại tràng phải, nằm ngoài trong rãnh đại tràng phải, nhưng mà bây giờ trên cái hình ảnh cái cá này thì nó đã di chuyển vào trong gần như ở rất là trung tâm của ổ bụng. Như vậy là bất thường. Et à la place du sécom, il y a des anses grêles qui se sont mis dans la gouttière pariétocolique. Và như vậy là vào thay vị trí cho cái chỗ của đáng lẽ là mánh tràng, tức là cái vùng hổ chỗ phải đây, đáng lẽ phải mánh tràng thì mánh tràng đi vào đây, và thay vào cái vị trí của mánh tràng mình thấy là hình ảnh của các quai ruột non. Như vậy là có hai cái bất thường, ruột non ở vị trí của mánh tràng và mánh tràng ở vị trí đi vào trong hơn. Et vous voyez en plus que ces anses, elles souffrent. Il y a une densification du mésentère qui traduit en fait une strangulation, et en l'occurrence une strangulation veineuse. Và các cái quai ruột non này là nó đã có một cái tình trạng rối loạn tưới máu, nó có ứ trệ tĩnh mạch, và nó thể hiện ở đây là một cái tình trạng là thâm nhiễm mỡ của cái mạch treo ruột non ở vùng này. Donc c'est ce qu'on appelle une hernie interne paracécale. Và trong cái thể này, cái thoát vị nội này mình gọi là thoát vị cạnh mánh tràng. Il s'agit donc d'anses grêles qui prennent la place du sécom et qui refoulent le sécom vers le centre de la cavité abdominale. Như vậy trong cái thể thoát vị nội mà cạnh mánh tràng này là các cái quai ruột non nó sẽ di chuyển vào cái chỗ hỗ trợ phải, cái đại tràng phải, và nó chiếm chỗ của cái mánh tràng, và do đó là nó sẽ đẩy lệch cái mánh tràng đi vào phía bên trong ổ bụng. Donc le point commun de ces trois dossiers que je vous ai montrés, le point commun, c'est qu'il s'agit tous d'hernie interne. Như vậy điểm chung của ba ca lâm sàng mà Nicolas vừa trình bày với chúng ta đó là cả ba trường hợp đều là thoát vị nội. Le premier dossier concerne une hernie interne à travers le foramen omental, ou autrement appelé hiatus de Winslow. Như vậy là cái ca đầu tiên là chúng ta đã xem là thoát vị nội của mánh tràng đi qua cái khe túi mạc nội, hay là còn gọi là thoát vị mánh tràng qua khe Winslow. Le deuxième cas concerne une hernie interne paradiodénale gauche qui, avec une organisation en sac caractéristique et un refoulement vers l'avant de la veine mésentérique inférieure. Cái ca thứ hai là cái thoát vị nội mà thể là cạnh tá tràng bên trái, tức là các quai ruột non nó sẽ di chuyển vào trong tạo thành một cái cấu trúc mà phân bố dạng túi rất là điển hình ở đây, đồng thời là đẩy lệch cái tĩnh mạch mạc treo trăng dưới ra trước. Et le troisième cas concerne une hernie interne paracécale constituée d'anses grêles qui prennent la place du sécom et qui refoulent le sécom vers le milieu de la cavité abdominale. Và cái thể thoát vị nội thứ ba ở cái cá này đó là cái thoát vị nội cạnh mánh tràng, tức là các quai ruột non nó sẽ di chuyển vào ở cái thành bụng bên phải ở đây, và nó chiếm chỗ của mánh tràng, thoát vị vào đây, và từ đó là nó thắt nghẹt lại, còn mánh tràng thì bị để lệch vào bên trong. Et Tan, tu as plus de batterie, hein? Oui, je vais prendre. Ok. Donc le cours d'aujourd'hui, c'était
bien sûr, vous l'avez compris, sur les hernies internes. Les hernies internes, j'ai eu beaucoup de cours quand j'étais interne et chef de clinique. Mais il faut bien dire que c'est les dossiers les plus compliqués que l'on avait à discuter. Et je dois avouer que j'ai compris que tardivement ce que c'était. Thì như vậy thì cái bài tiếp theo ở đây thì Nicola sẽ giới thiệu về cái thoát vị nồi. Thì các cái thể của thoát vị nồi thì Nicola cũng đã tiếp xúc là từ giống như là mình từ lúc đi trực đi làm nội trú hay là sau này làm trưởng ca lâm sàng, và có nhiều trường hợp nó rất là phức tạp, rất là khó và mình phải rất là lâu sau đó mình nhận ra được. Et ce que l'on disait, c'est que quand on ne comprenait pas un dossier digestif, on pensait à une hernie interne. Pardon? Quand on ne comprenait pas un dossier digestif, on disait que c'était probablement une hernie interne. Thì có một cái câu nói vui đó là khi mà mình xem một cái CT bụng mà nó bất thường tiêu hóa nhưng mà mình không biết nó là cái gì hết á, thì nó có thể là một cái bất thường là cái thoát vị nồi. Alors, je vais reprendre la main. Est-ce que vous allez me dire si vous voyez mon écran? Hop. Est-ce que vous voyez mon écran? Sinon, je t'ai envoyé la présentation sur ton mail. Pour l'instant, pas encore. Peut-être tu peux m'envoyer. Ouais, je te l'ai envoyé. Je te l'ai envoyé. Alors, est-ce que tu peux regarder si tu as reçu mon mail? Pas encore. D'accord. Est-ce que là, vous voyez mon écran là ou pas, quand même? Pas encore. Ah oui, j'ai vu ton mail. Ah, bah voilà, tu vas prendre mon mail.